Tháng 12 năm 2021, Steelworks Studio kết hợp cùng Scott Game đã ra mắt phần tiếp theo của Five Nights at Freddy, một tượng đài game indie kinh dị luôn được chờ đón, và nay đã có phần thứ 8 mang tên đầy đủ là Five Nights at Freddy Security Breach. Rất nhiều sự thay đổi kèm theo các manh mối và đương nhiên là những câu hỏi mới. Một câu chuyện mơ hồ đi kèm với những khuôn mặt mới và những gương mặt cũ bị đẩy ra. Và video này sẽ là mở đầu cho series phân tích cốt truyện Five Nights at Freddy Security Breach. Do có nhiều bạn đã chơi và chưa chơi từ game này, nên đầu tiên mình sẽ tóm tắt diễn biến của nó, và do đây là tóm tắt nên sẽ tiết lộ tất cả mọi thứ đã xảy ra trong trò chơi. Câu chuyện bắt đầu tại một buổi biểu diễn âm nhạc trong khu vui chơi Freddy Fazbear Mega Pizza Fest. Buổi biểu diễn được thực hiện bởi ban nhạc gồm 4 con animatronic là Freddy, Chica, Monty và Roxy. Mọi thứ vẫn ổn, nhưng vấn đề xảy ra khi Freddy vô tình bị trục chặt và tắt nguồn ngay khi đang biểu diễn. Ban tổ chức thông báo về việc buổi diễn tiếp theo sẽ trở lại vào tuần sau. Đồng thời, một cậu bé đã vô tình lạc trong Pizza Flex và lẫn trốn nhân viên an ninh bằng cách chui vào bên trong người máy Freddy. Trong phòng của mình, Freddy khởi động lại và nhận ra mình đã bị lỗi trong quá trình biểu diễn. Cậu bé bên trong Freddy lúc này nói chuyện và bước ra ngoài. Cậu giới thiệu mình tên là Gregory. Freddy nói rằng anh ta sẽ liên lạc với trung tâm về trường hợp của Gregory, nhưng ngay sau đó Freddy nhận ra mình không thể kết nối với máy chủ của trung tâm. Gregory lúc này nói rằng một người phụ nữ đã ngắt liên kết của Freddy, đồng thời hy vọng anh sẽ giúp đỡ cậu thoát khỏi đây. Gregory nghe thấy tiếng động bên ngoài và thấy một nữ nhân viên gác đêm đi ngang. Freddy nói rằng cậu có thể nhờ sự giúp đỡ của cô ta, nhưng cậu không tin nữ gác đêm này, và cô ta cũng là người đang tìm cách bắt cậu. Để có thể liên lạc với nhau một cách âm thầm, Freddy đã đưa cho Gregory chiếc đồng hồ flashwatch và nhắn rằng anh ta sẽ giúp cậu đến cổng chính. Nhưng vì Freddy không được phép ra khỏi phòng, nên Gregory cần đi theo ống thông gió và tìm cách giúp anh ta thoát ra. Đi vào ống thông gió và bước ra sảnh chính của Pizza Flat, cậu lấy được tấm photopass và quay trở lại phòng của Freddy. Freddy lúc này được phép ra khỏi phòng. Anh ta yêu cầu Gregory chui lại vào bên trong mình và sẽ đưa cậu đến cổng chính bằng đường hầm, theo cầu thang để đi xuống. Freddy nhận thấy Gregory đã kiệt sức và đưa cậu bé đến điểm y tế gần nhất. Ngay khi Gregory chui vào trong tấm màn, nữ gác đêm xuất hiện và nhìn thấy Freddy. Nữ gác đêm này tên là Vanessa. Cô ta chất vấn về sự có mặt của Freddy tại đây. Freddy biện hộ bằng cách nói rằng anh ta di chuyển xuống đây một cách vô thức. Vanessa thông báo với Freddy rằng khu vui chơi chuẩn bị đóng cửa và cô đã phát hiện có một đứa trẻ vẫn còn lãng vãng tại đây. Sau khi Vanessa rời đi, Gregory tiếp tục cùng Freddy di chuyển đến cổng chính. Đi thêm được một đoạn thì Freddy có dấu hiệu hết năng lượng. Anh ta yêu cầu Gregory tiếp tục đi và sẽ hỗ trợ cậu thông qua Fastwatch cho đến khi anh ta sạc đầy năng lượng. Gregory tiếp tục tiến vào nhà bếp. Tại đây cậu nhìn thấy Chica đang lục lọi ăn rác. Sau khi đánh lạc hướng cô ta bằng tiếng động, tưởng chừng mọi thứ đã ổn thì Gregory bất ngờ bị Monty, Roxy và Chica truy đuổi đến phòng an ninh. Tại đây Freddy giúp Gregory kết nối được hệ thống camera và cậu quay lại sảnh chính. Một âm thanh thông báo rằng Pizza Flat đã đóng cửa và thực hiện giao thức an ninh ban đêm. Gregory tỏ ra thất vọng về điều này. Freddy nói rằng tuy đã mất cơ hội rời khỏi đây bằng cổng chính, nhưng Gregory vẫn còn hy vọng. Freddy yêu cầu cậu phải tránh khỏi sự chú ý và chờ đợi đến 6 giờ sáng hôm sau, khi khu vui chơi mở cửa trở lại. Lúc đó cậu mới có thể ra ngoài, lảng tránh những robot an ninh và tìm thấy được một thẻ vào cửa miễn phí. Freddy yêu cầu Gregory đến phòng hỗ trợ khách hàng để nâng cấp tấm thẻ. Sau đó bỏ tấm thẻ vào máy nâng cấp, tưởng chừng sẽ được nâng cấp thẻ, nhưng cỗ máy đã gặp trục trặc và đưa lại Gregory một tấm thẻ thông hành của nhà trẻ. Freddy nhận ra tấm thẻ đó và yêu cầu Gregory tiến đến lối vào nhà trẻ tại ban công tầng 2. Bước vào nhà trẻ, Freddy nói cho Gregory rằng cậu phải đi tìm thẻ an ninh tại quầy bảo vệ trong nhà trẻ. Với tấm thẻ đó, Freddy mới có thể đến được chỗ cậu. Gregory sau khi trượt xuống dưới nhà trẻ thì gặp được Sun, một con animatronic ăn mặc như chú hề. Nó muốn vui đùa với cậu bé và yêu cầu kỳ lạ về việc phải luôn giữ đèn sáng. Sun không rời Gregory nửa bước, khiến cậu không thể đi tìm thẻ an ninh. Cậu bé đẩy ngã như chiếc hộp để đánh lạc hướng Sun và chạy đến quầy bảo vệ. Ngay sau khi lấy được thẻ an ninh cấp 1, đèn trong nhà trẻ bỗng nhiên tắt ngúm. Sun biểu hiện sợ hãi và té xuống, nhưng ngay lập tức nó biến thành một con animatronic hoàn toàn khác tên là Moon. Hình dáng của nó vô cùng đáng sợ và nó tấn công Gregory. Freddy hoang mang không hiểu tại sao đèn nhà trẻ lại tắt, nhưng điều này rất nguy hiểm và Gregory cần phải đến chỗ sân chơi để khởi động các máy phát điện khẩn cấp. Sau khi khởi động 5 máy phát, nhà trẻ đã có điện trở lại, nhưng Sun lúc này bắt được Gregory và gọi cậu là kẻ phá luật. Sun đuổi cậu khỏi nhà trẻ và báo động cho những robot an ninh khác. Ngay lập tức, Gregory chui vào trong Freddy. Họ nhanh chóng rời khỏi nhà trẻ. Freddy nói rằng họ cần phải đến trạm năng lượng vì cứ 1 tiếng trôi qua, khu vui chơi sẽ sạc điện một lần, và khi điều đó xảy ra, điện của toàn bộ khu vui chơi sẽ tắt và Moon sẽ tự do truy lùng Gregory. Ngay khi chui vào trạm năng lượng, Gregory nhìn thấy một con thỏ đang nhảy múa ngang qua họ. Khi cậu hỏi Freddy thì dường như anh ta không nhìn thấy con thỏ. Freddy nói rằng không hề có thỏ tại Mega Pizza Flat, và Gregory lo lắng rằng dường như toàn bộ mọi người tại đây đều muốn bắt cậu.
Freddy nói rằng có hai lối thoát khả thi cho Gregory. Một là ở kho chứa hàng ở dưới khu thực phẩm tại tầng 1, còn hai là lối thoát hiểm ở khu quà tặng tại tầng 3. Sau khi lấy tấm bản đồ từ một con robot hướng dẫn, Gregory một lần nữa phải tách khỏi Freddy để tìm đường đến khu quà tặng thông qua phòng an ninh. Nhưng có một vấn đề là tất cả cửa phòng an ninh đều khóa. Gregory tìm được một lỗ thông gió và bị truy đuổi bởi một con người máy Music Man. Sau khi rời khỏi lỗ thông gió, Gregory đến được phòng an ninh và lấy được tấm thẻ an ninh cấp 2. Đột nhiên chuông báo động vang lên, những con animatronic bắt đầu biết vị trí của Gregory. Cậu phải tìm cách ngăn chặn chúng xông vào phòng an ninh và chờ đợi Freddy ngắt chuông báo động. Khi chuông báo động tắt, cũng là lúc Gregory phải lẩn trốn đến lối thoát hiểm gần khu vực VIP. Ngay khi đến được cửa thoát hiểm, cậu phát hiện cánh cửa đóng chặt. Freddy hiểu ra rằng có lẽ chỉ có VIP mới được vào lối đó, và vì vậy cậu cần phải đến chỗ thang máy để tìm lối khác. Lẩn trốn khỏi Roxy và hướng thẳng đến thang máy. Ngay khi cửa thang máy sắp đóng lại thì một con robot chặn lại. Con robot này tính đưa bản đồ cho Gregory, nhưng ngay sau đó Vanessa đã bắt được cậu. Tỉnh dậy tại phòng chứa đồ thất lạc, Gregory nghe thấy giọng của Vanessa trên màn hình. Cô ta biết tên của cậu và nói rằng cậu đã khiến cô khá mệt mỏi vì phải đi tìm suốt đêm. Vanessa nói rằng Gregory sẽ phải ở đây cho đến khi bố mẹ hoặc cảnh sát đến đón cậu. Ngay khi Vanessa ngừng nói thì có một giọng nói kinh dị vang lên. Gregory thấy con thỏ nhảy múa đang đi xuống từ cầu thang, và lúc này ta cũng biết được tên của con thỏ là Vanny. Vanny từ từ tiếp cận Gregory, nhưng cậu đã nhanh chóng thoát khỏi căn phòng bằng lỗ thông hơi. Cậu chạy thẳng đến thang máy và nhận được tin nhắn từ Freddy, yêu cầu cậu đến trường đua Roxy tại tầng 2 để gặp anh ta và có thứ gì đó đang làm gián đoạn tín hiệu liên lạc. Sau khi đi qua khu vực bảo trì, Gregory tìm thấy Freddy. Anh ta có vẻ đang gặp trục trặc. Freddy nói rằng có chuyện gì đó không ổn đang xảy ra và họ cần phải đến trung tâm sửa chữa nằm ở dưới sân khấu chính. Để làm được điều đó, Gregory cần phải đến phòng diễn tập để lấy thẻ vào hậu trường và tìm cách khởi động thang máy ở sân khấu chính để họ có thể sử dụng nó để đi xuống. Sau khi tìm được thẻ ra vào hậu trường, Gregory đi đến trung tâm điều khiển và lấy được thẻ an ninh cấp 3 và một chiếc đĩa chương trình. Ngay lập tức, kết nối liên lạc với Freddy được thiết lập lại, nhưng cậu bị mắc kẹt tại đó. Freddy yêu cầu Gregory giúp anh ta mở khóa những cánh cửa để đi xuống dưới phòng điều khiển. Từ đó, Freddy mới có thể phá tấm chắn của lỗ thông hơi và đưa Gregory ra ngoài. Đúng như kế hoạch, Freddy đã giúp cậu trốn thoát. Với chiếc đĩa chương trình, họ có thể dùng nó để kích hoạt chiếc đĩa và khởi động thang máy đưa họ xuống trung tâm sửa chữa. Khi thang máy đang xuống thì Gregory nhìn thấy Moon. Cậu biết rằng khu vui chơi sắp ngắt điện và Moon sẽ tấn công cậu. Do Freddy đang bị hư hỏng nên cậu không thể chui vào bên trong anh ta. Gregory chạy vào trạm năng lượng và thấy Moon đang kéo lên Freddy. Bước ra khỏi trạm và nhanh chóng đi tìm người bạn của mình. Gregory nhận thấy Freddy bị kéo vào trung tâm sửa chữa, nhưng để vào đó cậu cần thẻ an ninh cấp 4. Trong lúc tìm đường khác, Gregory tiến vào khu nhà kho và bị tấn công bởi những khung xương robot, nhưng may mắn rằng cậu cũng tìm được thẻ an ninh. Quay lại và tiến vào trung tâm sửa chữa, Gregory nghe thấy giọng của Vanessa đang nói chuyện với Freddy. Cô ta đã nghi ngờ Freddy có dính líu trong việc giúp đỡ Gregory lang thang trong khu vui chơi. Khi Vanessa vừa rời khỏi, Gregory tiến đến chỗ Freddy và dựa vào hướng dẫn từ trung tâm sửa chữa, cậu đã gắn đầu Freddy lại vào cơ thể của anh ta. Tuy vậy, Freddy vẫn còn rất nhiều chỗ cần thay thế. Sau khi nhìn lại những sơ đồ trên tường, Gregory có ý tưởng sẽ lấy những bộ phận từ Roxy, Monty và Chica để thay thế cho Freddy. Freddy rất quan ngại về ý tưởng này vì anh ta không muốn tấn công những người bạn của mình, và chắc chắn phải có một bí mật nào đó khiến cho những con animatronic tấn công Gregory. Gregory quay trở lại sảnh chính, lẻn vào phòng của Chica và lấy thẻ Party Pass. Cậu đưa nó cho robot an ninh và tiến vào sân group của Monty. Di chuyển đến phòng an ninh, Gregory tìm thấy thẻ an ninh cấp 5 và thẻ thông hành đến phòng gym của Chica. Cậu còn tìm thấy một chiếc máy ảnh mà theo lời của Freddy thì nó có thể làm choáng những con animatronic ngoài trừ Monty. Tiếp tục đi theo chỉ dẫn của Freddy, sau khi vượt qua mê cung tại phòng gym của Chica, một lối thông gió dẫn Gregory quay lại sân group của Monty, và tại đó Monty đã xuất hiện và truy đuổi cậu. Sau khi bắn đầy sao bóng, Gregory đã đặt bẫy khiến Monty rơi từ trên cao xuống. Cú ngã khiến cho toàn bộ linh kiện của Monty dường như vỡ vụn. Sau khi lấy được móng của Monty, Gregory quay lại trung tâm sửa chữa để nâng cấp cho Freddy. Tiếp theo, cậu tiến đến trường đua của Roxy. Sau khi tìm thấy các linh kiện sửa chữa chiếc xe đua và sử dụng nó, Gregory bị Roxy chặn tại đường đua. Khi cậu vừa bẻ lái thì chiếc xe đua bay thẳng vào Roxy khiến cô ta nát vụn. Từ đó, Gregory đã có thể lấy bắt của Roxy. Chưa kịp rời đi thì đột nhiên Roxy tỉnh lại và tấn công cậu. Tuy không còn mắt nhưng cô ta vô cùng nhạy cảm với âm thanh. Cắt đuôi được Roxy bằng đường thông gió, Gregory quay lại trung tâm sửa chữa và nâng cấp Freddy. Sau khi hoàn thành việc nâng cấp, Freddy nói rằng đã gần đến 6 giờ sáng và nếu đến được cổng chính, Gregory sẽ có thể thoát khỏi đây. Lúc này sự lựa chọn sẽ do Gregory quyết định. Cậu sẽ thoát khỏi Pizza Black hoặc ở lại để tìm hiểu thêm về các bí ẩn ở đây, và những sự lựa chọn đều đưa đến những kết cục khác nhau. Nếu lựa chọn rời khỏi Pizza Black, Gregory sẽ lái xe thoát khỏi đó cùng Freddy, và một thời gian sau,
Tin tức thông báo rằng nhóm nhạc Animatronic có thêm sự góp mặt của một nhân vật mới. Còn một diễn biến khác, nếu Gregory chờ đến 6 giờ sáng để trốn thoát, thì Gregory vẫn thoát khỏi Pizza Plate nhưng không đi cùng Freddy, cậu ngủ ở một góc đường và lấy giấy báo để giữ ấm. Và một lúc sau, bóng của Venny từ từ xuất hiện. Nếu lựa chọn rời khỏi Pizza Plate theo lối sân thượng, Freddy sẽ phóng hỏa khu vui chơi. Trong lúc mọi thứ đang cháy rụi, Venny cũng có mặt trên sân thượng và bắt lấy Gregory, nhưng Freddy đã nhanh chóng cứu cậu, dẫn đến việc Freddy và Venny rơi khỏi sân thượng. Gregory chạy xuống, gỡ mặt nạ Venny thì đó là một người phụ nữ. Từ trên cao, Vanessa nhìn xuống với khuôn mặt buồn bã. Nếu Gregory lựa chọn tìm hiểu về Venny, thì cậu và Freddy sẽ cùng đến Phaser Blaster. Tại đó, Venny ra lệnh cho những robot an ninh tấn công Freddy. Nhưng một lúc sau, Gregory đã sử dụng bàn điều khiển và khiến những robot an ninh quay lại tấn công Venny. Mọi thứ kết thúc bằng hình ảnh Gregory ngồi cạnh Freddy trong khi anh ta từ từ ngừng hoạt động. Nếu Gregory lựa chọn ở lại, cậu và Freddy sẽ tìm thấy một lối đi bí mật dẫn xuống dưới lòng đất. Tại đó họ tìm thấy một nhà hàng Freybeer đổ nát và phải đối mặt với sự trở lại của Springtrap. Nó chi phối các animatronic khác để tìm cách bắt Gregory, nhưng thất bại, đồng thời bị chôn vùi. Sau khi mọi chuyện kết thúc, Freddy và Gregory cùng nhau rời khỏi Pizza Flat. Việc lựa chọn ở lại Pizza Flat cũng giúp Gregory tìm thấy những máy chơi game thùng về một trò chơi tên là Princess Quest. Khi hoàn thành cả 3 màn chơi của mini game này, máy chơi game bỗng thông báo lỗi. Gregory nhìn thấy những robot an ninh không còn bị điều khiển và mặt nạ của Fanny ở dưới đất. Khi đến cổng chính, Vanessa đã chờ sẵn. Cô cùng Gregory và Freddy rời khỏi Pizza Plate, đồng thời tận hưởng hoàng hôn cùng nhau. Đó là tất cả diễn biến và ending trong Five Nights at Freddy's Security Breach. Một câu chuyện nhiều ending mang các chi tiết bí ẩn cùng rất nhiều thứ cần phải giải thích, và mình sẽ phân tích đồng thời trả lời chúng trong video tiếp theo. Đúng vậy, một video chỉ để phân tích từ game này. Đừng quên bấm lại một like, share và theo dõi cho phân tích game. Mình là Zino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nhé.